các bạn đến với The Beauty Science, khoa học làm đẹp. Đây là một nhánh chuyên đề của kênh Dr. Châu and Friends. Và nơi đây Châu sẽ chia sẻ cùng các bạn những kiến thức làm đẹp đúng đắn, cùng những bí quyết, kinh nghiệm để giữ cho làn da luôn trẻ, khỏe, đẹp. Kênh The Beauty Science, khoa học làm đẹp được xây dựng dựa trên những kiến thức chuyên môn. Tuy nhiên, Châu sẽ không xoáy sâu vào những khái niệm khô khan khiến cho các bạn cảm thấy cao xa quá, mà ngược lại sẽ chú trọng vào những hướng dẫn thực tế, những điều các bạn cảm thấy gần gũi và chúng ta có thể áp dụng được ngay trên làn da của mình. Và hôm nay xin mở đầu chuyên đề này bằng một chủ đề mà Châu tin rằng tất cả các bạn đều rất quan tâm và rất nên quan tâm. Đó là các bước dưỡng da ngày và đêm như thế nào sao cho đúng cách và hiệu quả. Đây là điều rất cơ bản nhưng cũng rất quan trọng. Một trong những nguyên tắc sống từ trước đến nay của Châu đó là luôn đi từ cơ bản. Nếu như chúng ta không có những khái niệm đúng đắn ngay từ đầu thì cho dù các bạn có sử dụng mỹ phẩm tốt đến đâu đi nữa hay là đắt tiền đến đâu đi nữa thì cũng sẽ trở nên phí phạm, bởi vì nguyên nhân cốt lõi là ở bản thân mình chưa biết cách phát huy nó một cách tối ưu. Vậy thì 6 bước dưỡng cơ bản mà Châu sắp chia sẻ với các bạn nó là gì? Nó có khó không? Câu trả lời là không, hoàn toàn không. Ai cũng có thể bắt đầu được, độ tuổi nào cũng có thể thực hiện được. Cái quan trọng là chúng ta có thực hiện hay không và chúng ta có chịu khó làm đúng cách hay không mà thôi. Ở bài ngày hôm nay, Châu sẽ chia sẻ với các bạn tập trung về các bước dưỡng chứ không review về một sản phẩm cụ thể nào hết. Do đó, 6 bước dưỡng mà Châu sắp chia sẻ với các bạn có thể được áp dụng cho hầu hết tất cả mọi loại mỹ phẩm mà các bạn đang thấy trên thị trường. Ok, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Bước 1 là tẩy trang. Đây là bước chỉ cần thực hiện vào cuối ngày các bạn nhé, tức là thực hiện vào ban đêm. Bởi vì sau một ngày dài chống nắng hay là trang điểm các kiểu thì chúng ta sẽ cần tẩy sạch hết đi những cái lớp trang điểm đó để cho da được thông thoáng, sạch sẽ vào cuối ngày. Và sản phẩm tẩy trang là loại sản phẩm giúp cho chúng ta điều đó. Ví dụ như đây là một loại serum tẩy trang, loại mà Châu đang sử dụng đây. Thì bản thân của hai từ tẩy trang đã nói lên ý nghĩa của loại sản phẩm này. Tẩy trang tức là tẩy đi lớp trang điểm. Các bạn chưa hiểu rõ điều này cho nên luôn luôn sử dụng tẩy trang trước rồi mới rửa mặt, bất kể là sáng hay tối. Và điều này thực sự hoàn toàn không cần thiết các bạn nhé. Vừa gây tốn thời gian mà lại vừa tốn chi phí nữa. Thêm vào đó, nếu không may gặp phải những loại tẩy trang gây bí da, ví dụ như những loại tẩy trang thường quảng cáo là oil free, tức là không có chứa oil, tức là không có chứa dầu đó các bạn, nhưng mà lại dùng một thành phần gây bí da còn hơn cả dầu, đó là silicon và siloxane, thì các bạn lại vô tình đưa vào da của mình những cái thành phần mà gây bí bít lỗ chân lông và sưng mụn. Do đó, tóm lại là chúng ta chỉ cần sử dụng bước tẩy trang vào cuối ngày, và nếu như ngày đó chúng ta có chống nắng và trang điểm thôi các bạn nhé. Về việc chọn lựa những sản phẩm tẩy trang như thế nào sao cho phù hợp với từng loại da, Châu xin hẹn các bạn chia sẻ trong một buổi khác chuyên về chuyên đề tẩy trang các bạn nhé. Bước 2 là rửa mặt. Việc tẩy trang thì có thể không cần đó, nhưng mà rửa mặt thì luôn luôn cần các bạn nhé. Lý tưởng nhất là một ngày 2 lần. Buổi sáng khi các bạn mới thức dậy và buổi chiều tối khi các bạn đi làm về, hoặc là buổi tối trước khi chúng ta đi tắm cũng được. Việc rửa mặt sẽ giúp cho chúng ta xóa sạch những cặn bẩn, dầu nhờn dư thừa và ngay cả những tạp chất gây ô nhiễm bám trên da cả ngày. Chỉ cần nhìn vào vai trò đó thôi thì chúng ta biết rằng đây là một bước không thể bỏ qua trong một liệu trình chăm sóc da, đúng không các bạn? Cũng liên quan đến vấn đề rửa mặt này thì có lần có bạn hỏi Châu như thế này: em chỉ rửa mặt bằng nước sạch thôi có được hay không? Chỉ rửa mặt bằng nước sạch thôi có được hay không? Câu trả lời là thôi rồi, xong rồi, tiêu rồi, toan rồi. Bởi vì sao các bạn? Nước tuy là sạch nhưng không thể rửa sạch tất cả mọi cặn bẩn bám trên da, đặc biệt là dầu nhờn và các tạp chất gây ô nhiễm. Do đó mà chúng ta luôn cần sữa rửa mặt các bạn nhé. Các bạn cứ tưởng tượng đi, một cái chảo vừa mới chiên trứng nhoe nhoét dầu mà các bạn chỉ rửa bằng nước mà không dùng nước rửa chén thì có sạch được không? Nó cũng giống như vậy đó. Rồi có bạn khác hỏi em chỉ rửa mặt thôi rồi sau đó không có dùng sản phẩm dưỡng gì có được hay không? Bạn này nếu mà làm như vậy thì cũng toan luôn.
Lý do Châu sắp chia sẻ với các bạn ở bước 3 kế tiếp. Bước 3 đó là cân bằng da bằng toner. Toner là tên gọi của sản phẩm thường dùng trong tiếng Anh. Trong tiếng Nhật thì chúng ta thường gọi là lotion, kishosui, và trong tiếng Việt thì chúng ta gọi là nước hoa hồng đó các bạn. Châu biết là có nhiều bạn bỏ qua bước này, và Châu đang tự hỏi là không biết các bạn dựa trên điều gì, dựa trên cái nguồn thông tin nào mà các bạn có thể bỏ qua một bước tối quan trọng như bước này. Có 3 lý do khiến cho các bạn luôn cần một lọ nước hoa hồng trong liệu trình dưỡng da của mình. Thứ nhất là bởi vì nước hoa hồng là loại sản phẩm giúp cân bằng pH trên da tốt nhất. Sau khi các bạn rửa mặt thì pH trên da của chúng ta sẽ bị xáo trộn một chút, sẽ tăng độ kiềm. Do đó nước hoa hồng sẽ giúp cân bằng pH của da bằng cách đưa trạng thái pH của da về tính axit yếu, đó là trạng thái pH mà lý tưởng nhất cho một làn da khỏe. Nếu chúng ta không cân bằng pH thì da sẽ càng ngày càng khô, nhăn nheo, dẫn đến những cái hệ lụy như là lão hóa sớm và nhiều hậu quả về da mà chúng ta không thể lường trước được. Thứ hai, bởi vì nước hoa hồng là sản phẩm cấp ẩm cho da tốt nhất. Cơ thể của chúng ta có hơn 70% là nước, và nước duy trì mọi hoạt động sống của cơ thể. Làn da của chúng ta cũng không ngoại lệ. Da cũng cần uống nước các bạn ạ. Và nước hoa hồng là sản phẩm cấp nước tốt nhất cho làn da. Và một lý do thứ 3 nữa, đó là nước hoa hồng đóng vai trò tiên phong dọn đường. Dọn đường bằng cách nó giúp giãn nở lỗ chân lông trên da một cách nhẹ nhàng, để cho những dưỡng chất ở những bước tiếp theo mà chúng ta sử dụng có thể đi sâu vào trong da, sâu vào trong lỗ chân lông để phát huy tối đa hiệu quả. Các bạn đã thấy sự lợi hại của những giọt chất lỏng này chưa? Bước 4 đó là bồi bổ da bằng serum hoặc sữa dưỡng. Serum hoặc sữa dưỡng là những sản phẩm mà Châu luôn khuyến khích các bạn sử dụng, bởi vì chúng giống như những loại thuốc bổ sung những dưỡng chất cần thiết cho da. Ví dụ như đây là một loại sữa dưỡng mà Châu đang sử dụng, được làm từ tinh chất maple và olive, có chức năng chống lão hóa và dưỡng trắng da. Thì serum bởi vì nó bổ sung và nó đưa thành phần dưỡng chất vào sâu trong da, cho nên là nó giống như một loại thuốc bổ cho da. Chúng ta thiếu gì bổ sung đó. Câu hỏi đặt ra là vậy toner và kem dưỡng không bổ sung được những dưỡng chất đó cho da hay sao mà phải cần đến serum? Ok, trước tiên là toner các bạn nhé. Do đặc thù về công thức cho nên nhiều loại thành phần dưỡng chất không thể phối được, hoặc không thể phối được với hàm lượng cao trong toner. Nói như vậy không có nghĩa là toner vô dụng. Như Châu đã đề cập ở bước 3, nếu không có 3 vai trò đặc biệt quan trọng của toner trong việc cân bằng da, trong việc mở đường, thì các bước dưỡng tiếp theo mà các bạn sử dụng serum, kem dưỡng trở nên lập tức kém tác dụng. Sau khi cân bằng da rồi, mở đường rồi, thì bước tiếp theo đó là chúng ta phải tiến sâu vào bên trong và nuôi dưỡng. Và đó chính là giai đoạn serum và kem dưỡng phát huy vai trò của nó. Vậy thì nếu chúng ta đã sử dụng kem dưỡng rồi thì tại sao lại cần có serum nữa? Good question. Và câu trả lời cũng rất đơn giản. Nó giống như việc chúng ta ăn cơm vậy các bạn. Để cho sống được, chỉ gọi là sống thôi chứ không gọi là sống khỏe nha các bạn, thì rõ ràng là có thể bạn chỉ cần uống nước, ăn cơm rồi có thêm thịt cá thôi là chúng ta cũng đã sống được rồi. Nhưng tại sao chúng ta lại phải ăn thêm vài món linh tinh khác như là trái cây, rau củ các loại vậy các bạn? Bởi vì có những loại dưỡng chất mà nếu chỉ ăn thịt cá hay cơm thôi thì không thể bổ sung được. Ví dụ như các vitamin, khoáng chất chúng ta cần ở rau củ. Mỹ phẩm cũng tương tự như vậy. Bạn có chắc là bạn chỉ gặp một vấn đề da duy nhất hay không? Ví dụ như bạn bị mụn, rồi bạn cũng muốn dưỡng trắng da, cũng muốn chống lão hóa, cũng muốn xe khít lỗ chân lông. Khi đó bạn không thể nào sử dụng một hộp kem trị mụn, thoa xong lớp kem trị mụn, rồi thoa lên một lớp kem chống lão hóa, rồi lại thoa tiếp một lớp kem xe lỗ chân lông, rồi lại thoa thêm một lớp kem dưỡng trắng da. Sẽ gây nặng mặt, da sẽ bị bội thực các bạn. Khi đó chính serum là loại sản phẩm có kết cấu mỏng nhẹ, có thể kết hợp chung với tất cả các loại kem, sẽ là cứu tinh cho bạn. Bởi vì bạn có thể sử dụng serum giống như một loại thuốc bổ. Ví dụ như bạn bị mụn thì bạn có thể sử dụng sản phẩm trị mụn là chính, nhưng bạn có thể bổ sung bằng serum chống lão hóa, serum dưỡng sáng da,
Như vậy thì các thành phần chống lão hóa và dưỡng sáng da vẫn đi vào trong da và phát huy hiệu quả, trong khi vẫn có thể kết hợp với loại kem trị mụn mà bạn đang sử dụng. Chính sự linh hoạt trong việc kết hợp giữa serum với các sản phẩm đã giúp cho serum trở thành một loại sản phẩm không thể thiếu trong một liệu trình dưỡng da của chúng ta. Bước 5 đó là sử dụng kem dưỡng để khóa ẩm. Kem dưỡng thực sự là một sản phẩm vô cùng quan trọng, bởi vì ngoài những công dụng như các bạn thường nghe, chẳng hạn như là trắng da, chống lão hóa, trị mụn vân vân, thì kem dưỡng còn đem đến một tác dụng vô cùng quan trọng đối với làn da, đó là khóa ẩm. Khóa ẩm nên hiểu như thế nào và tại sao chúng ta cần khóa ẩm? Hiểu nôm na như thế này các bạn. Ví dụ các bạn có một cái hộp, các bạn chứa trong đó rất là nhiều vàng bạc châu báu mà các bạn không khóa nắp hộp lại, chạy giữa đường xóc bung hết, tất cả vàng bạc rơi ra ngoài hết, do chúng ta cần phải khóa cái hộp, đúng không các bạn? Thì làn da của chúng ta, lỗ chân lông của chúng ta cũng giống như một cái hộp đang mở nắp. Mình đã cất công đưa vào đó bao nhiêu dưỡng chất, bao nhiêu độ ẩm. Nếu chúng ta không khóa nó lại thì những dưỡng chất đó, những cái độ ẩm đó nó sẽ vèo một cái bốc hơi, bay đi mất hết. Vậy câu hỏi có thể đặt ra là tại sao các sản phẩm khác không khóa ẩm mà phải đợi đến kem dưỡng mới có tác dụng khóa ẩm? Thưa các bạn, kem dưỡng là sản phẩm không chỉ cấp nước cho da mà nó còn bổ sung cho da một lượng dầu cần thiết. Và da mặt khỏe là da mặt phải cân bằng được hai yếu tố nước và dầu. Hay nói cách khác, kem dưỡng không chỉ cấp ẩm mà nó còn giúp da giữ ẩm. Và trong tiếng Anh người ta dùng hai từ chuyên môn khác nhau để chỉ về hai vấn đề này các bạn ạ. Một bên là hydrating, còn một bên là moisturizing. Khi mà Châu viết những blog làm đẹp, hướng dẫn làm đẹp thì Châu luôn cân nhắc rất kỹ trong việc sử dụng hai cái từ đó bằng tiếng Việt, đó là cấp ẩm hay là giữ ẩm. Mặc dù ở Việt Nam Châu thấy là các bạn dùng hai từ này có thể nói là tán loạn cả lên, tức là dưỡng ẩm hay là giữ ẩm hay là cấp ẩm gì các bạn cho là như nhau hết. Điều này là không đúng. Về vấn đề dưỡng ẩm giữ ẩm này thì Châu sẽ xin chia sẻ với các bạn trong một buổi nói chuyện khác. Hôm nay thì chúng ta chỉ cần hiểu rằng kem dưỡng là một sản phẩm thiết yếu đối với làn da, bởi vì chúng không chỉ cấp ẩm mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc giữ ẩm, tức là giúp khóa ẩm cho làn da. Bước 6 đó là dưỡng đặc biệt vùng da mắt. Đây là một bước mà Châu luôn recommend cho tất cả các bạn. Có thể nói nó giống như một sự đầu tư khôn ngoan mà bạn chỉ nhìn thấy cái lãi của nó khi mà bạn đã già đi một chút. Nói cách khác là chúng ta chỉ bắt đầu nhận thấy tầm quan trọng của nó khi chúng ta bắt đầu có những dấu hiệu lão hóa. Khi chúng ta lão hóa thì Châu đố các bạn đâu là dấu hiệu dễ nhận biết rằng chúng ta lão hóa nhất. Ngày nhỏ thì Châu thường nghĩ đó là những nếp nhăn trán các bạn. Bởi vì mình nghĩ là các bạn thấy đó, khi mà mình làm tập đàn văn này nọ thì hay miêu tả là ông bà em với những nếp nhăn trán này nọ, thì mình nghĩ là người già mới nhăn trán, đúng không các bạn? Nhưng mà khi lớn lên một chút thì Châu quan sát thấy là không phải là cứ nhăn trán là già. Có nhiều người nói chuyện họ vẫn nhăn trán nhưng mà trông họ vẫn trẻ. Đặc biệt là phụ nữ ở Mỹ, khi mà họ nói chuyện họ thường rất hay nhăn trán như vậy, bởi vì họ thể hiện cái cảm xúc rất là mãnh liệt. Và cái nếp nhăn trán không có khiến cho chúng ta cảm thấy già đến như vậy, mà một cái điều khác có thể khiến chúng ta cảm thấy già nua hơn, đó chính là những nếp nhăn ở khóe mắt. Có nhiều bạn gái mới có 20 mấy tuổi thôi nhưng mà cười là nhăn hết mắt, mặc dù là độ tuổi đang còn thanh xuân đó các bạn. Cái điều này dễ xảy ra hơn khi mà chúng ta sống ở những vùng khí hậu khô và lạnh. Vậy thì từ mấy tuổi trở đi chúng ta nên bắt đầu sử dụng kem mắt. Châu khuyến khích là từ sau 25 tuổi trở đi các bạn hãy nên đầu tư cho mình một hộp kem mắt đi các bạn nhé. Bởi vì từ cái độ tuổi đó, cho dù bạn chưa có thực sự rõ rệt nhận thấy là những cái nếp nhăn quá nhiều ở hai bên mắt của mình đi chăng nữa, nhưng mà ở độ tuổi đó thì da của chúng ta bắt đầu lão hóa rất là nhanh rồi, và chúng ta phải dưỡng để phòng bị.
Ngoài ra, đối với các bạn mà sống ở những vùng khí hậu dễ ô nhiễm hoặc là những vùng khí hậu khô lạnh thì có khi chưa đến 25 tuổi nhưng mà chúng ta cũng đã thấy những cái dấu hiệu, những cái nếp nhăn ở hai bên khóe mắt rồi, nhất là khi mình cười. Thì đối với những bạn đó, Châu khuyến khích cũng hãy đầu tư cho mình một hộp kem mắt đi các bạn nhé. Mặc dù kem mắt thì nó cũng có khi nói thẳng là nó cũng hơi chát, bởi vì chát về giá đó các bạn. Bởi vì nếu mà mình so sánh nó với là một cái hộp kem dung lượng mà mình dùng cho cả mặt thì kem mắt rõ ràng nó có tí xíu, mà nhiều khi giá tiền nó cũng bằng. Nhưng mà bởi vì sao các bạn, kem mắt nó tập trung những thành phần dưỡng chất đặc biệt dành cho mắt, và mỗi lần chúng ta sử dụng thì chúng ta chỉ dùng một tí xíu thôi, có khi là một cái hột đậu xanh nhỏ xíu mà chúng ta đã cover được cho cả hai bên mắt rồi. Cho nên đó là một sản phẩm rất đáng để đầu tư để chống lão hóa. Ok, Châu hy vọng là buổi nói chuyện ngày hôm nay đã giúp các bạn hiểu được quy trình dưỡng da như thế nào cho đúng cách và phát huy tối ưu hiệu quả các sản phẩm dưỡng. Các bạn thấy 6 bước mà Châu vừa kể có bước nào mà cảm thấy dư thừa không cần thiết không? Chắc chắn là không rồi, bởi vì mỗi bước đều có một vai trò thiết yếu đặc biệt riêng của nó. Còn các bạn thì sao? Các bạn có đang thực hiện đủ 6 bước dưỡng rất quan trọng mà Châu vừa hướng dẫn hay không? Hoặc bạn có đang phân vân là mỗi bước dưỡng mình nên apply như thế nào để cho các sản phẩm phát huy hiệu quả tốt nhất hay không? Nếu có, các bạn hãy để lại comment bên dưới cho Châu nhé. Châu tin rằng sẽ cho các bạn những lời khuyên hợp lý nhất. Hoặc là trong những video sắp tới thì Châu sẽ cân nhắc việc chia sẻ cách sử dụng từng loại sản phẩm như thế nào để đem đến hiệu quả cao nhất. Chúc các bạn luôn trẻ đẹp, và hôm nay chúng ta sẽ chia tay nhau ở đây. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký hoặc là nút subscribe để theo dõi kênh của Châu và xem được tất cả các video của Châu nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới. Bye!